皆さん、こんにちは。私、銀と申します。今年は19歳ですね。まだ若いですね。留学生として去年の7月に日本に来た。もうすぐ1年間ですね. Chào các bạn, mình tên là Nguyên, năm nay mình 19 tuổi, đến từ Hồ Chí Minh. Hôm nay mình xin phép được chia sẻ kinh nghiệm về vấn đề trước và sau khi sang Nhật Bản. Về việc trước và sau khi qua Nhật thì các bạn nên chuẩn bị cái gì? Ở đây mình nói về hai thứ chính, đó là các bạn nên chuẩn bị về tâm lý và hành lý. Đầu tiên mình xin nói về tâm lý, các bạn nên chuẩn bị cái gì? Về mặt tâm lý, để các bạn có thể chuẩn bị một tâm lý tốt nhất trước khi đặt chân đến và học tập ở một đất nước xa xôi và hiện đại như Nhật Bản, thì các bạn điều đầu tiên và thiết yếu nhất là các bạn phải học được tiếng Nhật thật là tốt để có một tâm lý thật là vững vàng trước khi qua Nhật. Về việc học tiếng Nhật thì chắc có lẽ các bạn trước khi qua Nhật sẽ có từ 6 đến 7 tháng để học tập và làm quen với tiếng Nhật ở Việt Nam. Và mình cũng vậy, mình cũng đã có từ 6 tháng để có thể làm quen với tiếng Nhật tại một trung tâm ở Việt Nam. Mình đã nhận thức được tiếng Nhật là một thứ cần thiết cho cuộc sống và cũng như học tập và làm việc bên Nhật, nên mình đã học rất là chăm chỉ tiếng Nhật ở Việt Nam. Nhưng những điều mình học đều chủ yếu vào ngữ pháp và từ vựng, vì mình nghĩ nếu có từ vựng càng nhiều thì tiếng Nhật sẽ trở nên dễ hơn đối với mình, nhưng điều đó thật là sai lầm. Sau khi mình qua Nhật thì mình không thể nghe và hiểu được người Nhật giao tiếp về những gì. Chính vì vậy ở đây mình muốn khuyên các bạn là trước khi qua Nhật, các bạn đừng nên bỏ qua phần nghe và nói, và các bạn hãy luyện nghe nói nhiều hơn về những câu nói đơn giản trong cuộc sống tiếng Nhật. Về mặt hành lý thì các bạn nên chuẩn bị gì trước khi qua Nhật? Đây là những việc mà mình rút ra từ kinh nghiệm thực tế của mình ở năm trước, đó là không nên mang gạo, quá nhiều mì tôm và gia vị, vì những thứ đó bên Nhật rất là rẻ và cũng có thể nói là giá cả ngang bằng Việt Nam. Chính vì vậy các bạn không nên mang những thứ đó quá nhiều, vì nó vừa chiếm cân và diện tích của hành lý của các bạn. Thay vào đó các bạn nên chuẩn bị những bộ trang phục nào phù hợp với mình và đủ 4 mùa ở bên Nhật Bản để có thể mặc cho đủ một năm, vì quần áo bên Nhật bán khá là đắt. Theo mình, so với mình thì giá cả rất là đắt. Còn về tuần đầu thì các bạn có thể mang những nhu yếu phẩm như là mì tôm, vài gói mì tôm, hoặc là bàn chải, kem đánh răng để các bạn có thể dùng những ngày đầu khi các bạn chưa quen đường, hoặc là các bạn còn có thể bỡ ngỡ trước những ngày đầu khi sang Nhật. Đó là phần về mặt chuẩn bị tâm lý và hành lý. Còn sau khi qua Nhật thì các bạn nên chuẩn bị những gì đầu tiên? Thì mình cũng rất là may mắn, thì sau khi qua Nhật thì mình cũng đã được senpai hướng dẫn. Đó là điều đầu tiên mình cần phải làm, đó là xe đạp, vì phương tiện di chuyển chủ yếu bên nước Nhật đó chính là xe đạp. Các bạn có thể thấy xe đạp là một phương tiện di chuyển chính, vì vậy các bạn nên tìm những chỗ gần ký túc xá của các bạn ngay ngày đầu tiên để có thể mua được một chiếc xe đạp thật là tốt nhất. Đây là theo kinh nghiệm của mình, là các bạn nên mua hẳn một chiếc xe đạp tốt từ 1,5 man đến 2 man. Tại vì theo như mình thì các bạn có tâm lý là sẽ mua những chiếc xe đạp rẻ, rồi sau này càng về sau cây dài các bạn sẽ đổi xe đạp khác, thì cái tiền đổi lên xe đạp khác thì nó sẽ mắc hơn số tiền mà các bạn ngày đầu các bạn mua hẳn một chiếc xe đạp xịn. Chính vì vậy các bạn nên mua một chiếc xe đạp xịn khi ngày đầu mới qua. Còn về chỗ và ở đâu bán thì các bạn mới qua thì có thể chưa quen đường, thì các bạn có thể hỏi những người xung quanh mình, hỏi những quản lý ký túc xá hoặc là những senpai ở chung ký túc xá với mình về chỗ bán xe đạp. Có những chỗ bán xe đạp mới hoặc cũ, các bạn có thể tùy vào túi tiền của mình và các bạn có thể mua được chiếc xe đạp ưng ý để có thể phục vụ việc đi lại thuận tiện hơn. Tiếp theo là sau khi các bạn mua được xe đạp thì các bạn về việc phần giấy tờ các bạn cần chuẩn bị. Ở bên Nhật, sau khi qua Nhật Bản những ngày đầu tiên thì có 2 loại giấy tờ rất là quan trọng các bạn cần đăng ký. Đó là
đăng ký địa chỉ nhà và đi làm sổ ngân hàng. Về việc chuẩn bị những thứ để có thể đăng ký được 2 loại giấy tờ đó, thì những thứ các bạn chuẩn bị là đầu tiên là Hanko, con dấu, passport và giấy cá đồ, thẻ ngoại kiều. Về việc Hanko thì các bạn có thể chuẩn bị trước ở Việt Nam, hoặc là sau khi qua Nhật các bạn có thể hỏi những người Nhật hoặc là senpai về Don Quixote có máy in Hanko tự động, hoặc là những cửa hàng Hanko các bạn có thể ra đó làm, mất từ 2 đến 3 ngày là sẽ có được một cái con dấu theo tên của các bạn, và sau đó các bạn cầm ra Yakuso để các bạn có thể đăng ký được địa chỉ. Có địa chỉ thì các bạn sẽ đăng ký được sổ ngân hàng. Về việc Yakuso ở đâu thì các bạn có thể hỏi về người Nhật hoặc là những senpai đi trước, thì người ta sẽ tận tình chỉ cho và vẽ bản đồ cho bạn đến Yakuso. Bởi vì Yakuso thì các bạn sẽ được tận tình chỉ bảo, mặc dù tiếng Nhật các bạn đừng có sợ tiếng Nhật các bạn kém, người ta sẽ tận tình chỉ đỡ cho các bạn và làm rất là dễ dàng. Vừa xong đó là những chia sẻ về những kinh nghiệm của mình về những ngày đầu tiên sau khi qua Nhật. Mong rằng những chia sẻ của mình và kinh nghiệm đó có thể giúp các bạn sắp và đang chuẩn bị sang Nhật chuẩn bị một hành trang thật là tốt và một tâm lý thật là vững vàng để có thể bắt đầu một cuộc sống học tập và làm việc thật tốt bên Nhật Bản. Xin chào các bạn, sayonara. Nếu các bạn thấy những chia sẻ và kinh nghiệm của mình hay và bổ ích thì các bạn nhớ subscribe và theo dõi những video tiếp theo nhé.